Video hôm nay chia sẻ với bạn 5 thói quen buổi sáng lành mạnh mà bạn nên làm để mang lại một ngày mới thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và năng lượng. Nếu bạn thêm những thói quen này vào đầu ngày thì sẽ cảm nhận được sự thay đổi tốt hơn cho cơ thể. Bạn có biết rằng trong cuốn sách Đời ngắn, đừng ngủ dài, The Miracle Morning của tác giả Hal Elrod có nêu ra lời khuyên là những bắt đầu tốt đẹp vào đầu ngày thường sẽ quyết định tâm trạng của chúng ta suốt cả ngày. Tin tốt là có 5 thói quen cực kỳ đơn giản mà bạn làm thường xuyên sau đây sẽ giúp bạn có được một ngày vui và hạnh phúc. 1. Uống một ly nước vào buổi sáng. Trải qua một đêm ngủ dài, cơ thể sẽ thiếu nước. Uống nước sẽ giúp bạn tăng cường trao đổi chất, giúp chúng ta thải độc tố khỏi cơ thể và đồng thời giúp gan của chúng ta khỏe mạnh. Uống một ly nước pha giấm táo cũng là một cách tuyệt vời. Pha một muỗng canh giấm táo với 200ml nước, uống lúc bụng đói vào buổi sáng. Uống nước pha giấm táo sẽ giúp giảm lượng đường trong máu, hỗ trợ giảm cân và giúp tiêu diệt các mầm bệnh có hại cho cơ thể. 2. Đón ánh nắng mặt trời. Sau khi uống nước hoặc nước pha giấm táo thì bạn hãy đón nhận ánh nắng mặt trời lúc sáng sớm sẽ rất có lợi cho cơ thể chúng ta. Theo nhiều nghiên cứu đã kết luận là ánh nắng sáng mai sẽ là giúp chúng ta điều chỉnh nhịp sinh học, giúp cơ thể tỉnh táo, kích thích các chất dẫn truyền thần kinh của não và giúp thay đổi tâm trạng. Đơn giản là bạn chỉ cần đứng ngoài ban công hoặc bên cửa sổ hay đi bộ một đoạn ngắn đều tốt đẹp cả. 3. Tập thể dục nhẹ nhàng. Bạn có thể tập các loại hình thể dục nhẹ nhàng như yoga, đi bộ, thiền định để giúp cơ thể cải thiện việc lưu thông khí huyết, giảm căng thẳng, tiếp thêm sinh lực cho bạn và đồng thời giúp thư giãn các cơ vào đầu ngày mới. Bây giờ chúng tôi sẽ đề cập tới việc ăn uống vào buổi sáng. Theo các chuyên gia dinh dưỡng thì họ khuyên chúng ta là không nên bỏ bữa sáng vì đây là bữa quan trọng nhất trong ngày. Trải qua một đêm ngủ, cơ thể chúng ta đã tổn hao glycogen để cung cấp năng lượng nhằm duy trì quá trình trao đổi chất. Do vậy ăn sáng là cách bù lại năng lượng đã mất đi và giúp cơ thể để kích hoạt nguồn năng lượng mới. Nếu bạn thích video, hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách like và chia sẻ video với bạn bè. 4. Uống một tách trà hoặc cà phê. Caffeine trong trà hay cà phê thì sẽ giúp cho cơ thể cải thiện cơn đói, giúp não bộ tỉnh táo, tràn đầy năng lượng tích cực khi thức dậy và đồng thời kích thích nhu động ruột, tránh táo bón. Bạn đã từng thử uống một tách cà phê pha dầu dừa chưa? Vị sẽ rất ngon và tinh tế. Bạn sẽ cần 150ml cà phê ấm trộn cùng với 2 muỗng cà phê dầu dừa nguyên chất, dùng cây xay sinh tố đánh tan và thưởng thức. Hương vị rất thơm và không cần thêm đường đâu. Bạn hãy thử công thức này và cho chúng tôi biết ý kiến nhé. 5. Ăn sáng với protein nhẹ nhàng. Theo nhiều nghiên cứu cũng như lời khuyên từ các chuyên gia dinh dưỡng, trứng là nguồn cung cấp protein tuyệt vời và phù hợp cho nhiều người vào bữa sáng. Trứng luộc hay trứng ốp la đều là ý hay. Ăn các loại protein thực vật như trái bơ, yến mạch, các loại hạt, sữa chua đều rất tốt để cung cấp năng lượng vào buổi sáng. Tránh ăn một buổi sáng quá nhiều tinh bột trắng như là bánh mì trắng, bánh ngọt, bò bít tết, bánh mì vào buổi sáng. Vì loại thức ăn này thúc đẩy cơ thể tăng năng lượng quá nhanh và sẽ làm bạn thêm mệt mỏi sau khi ăn sáng. Một ngày mới tốt lành hay không là do chúng ta quyết định. Thực hiện những thói quen trên đây sẽ mang lại cho bạn một ngày mới nhiều năng lượng, tràn đầy sức khỏe và hạnh phúc hơn. Hãy cho chúng tôi biết những thói quen tốt lành khác mà bạn biết qua phần comment bên dưới video. Nếu bạn thích chủ đề này, hãy chia sẻ nó với bạn bè của bạn. Đừng quên bấm follow và đăng ký kênh YouTube của YouGood, bật thông báo để bạn không bỏ lỡ các chủ đề mới và video mới của chúng tôi. Chúc bạn sức khỏe, giàu có và hạnh phúc. Hẹn gặp lại bạn trong những chủ đề tiếp theo.